Liệu mối quan hệ 4 năm giữa Tiêu Chiến và Dương Tử cuối cùng có đến được với nhau không? Một đoạn video bị chỉnh sửa ác ý chỉ vài chục giây đã gây ra một sự hiểu lầm trên toàn quốc kéo dài suốt 4 năm, chỉ khi Dương Tử thẳng thắn tiết lộ về 7 năm sống độc thân của mình làm tan biến những tin đồn, chúng ta mới nhận ra rằng trong thời đại bùng nổ thông tin này, nhìn thấy chưa chắc đã tin. Cơn bão truyền thông vô lý này đã phơi bày những vấn đề nan giải cố hữu của nạn bắt nạt trên mạng, việc bác bỏ thông tin không hiệu quả và những nhận thức sai lệch của công chúng. Liệu mối quan hệ 4 năm giữa Tiêu Chiến và Dương Tử cuối cùng đã chuyển biến xấu? Việc biên tập ác ý đã gây ra sự hiểu lầm trên toàn quốc như thế nào? Đầu tháng 12 năm 2022, một đoạn video ngắn chỉ vài chục giây bất ngờ lan truyền trên mạng. Trong video, Tiêu Chiến và Dương Tử ngồi cạnh nhau trên ghế sofa. Tay của Tiêu Chiến nhẹ nhàng chạm vào đầu Dương Tử rồi cả hai nghiêng người lại gần để trò chuyện. Đoạn clip này đã cắt bỏ hình ảnh của hàng chục người, bao gồm nhân viên, kỹ thuật viên, ánh sáng và đạo diễn được gắn mác là bằng chứng xác thực về mối quan hệ của họ. Khi được lan truyền, ngay lập tức gây xôn xao dư luận. Vào thời điểm đó, có lẽ không ai có thể tưởng tượng rằng đoạn phim được cố tình chỉnh sửa này lại trở thành ngòi nổ cho một cuộc chiến dư luận kéo dài 4 năm, đẩy Tiêu Chiến vào một cuộc khủng hoảng danh tiếng gần như không thể giải quyết. Mãi đến tháng 3 năm 2026, khi Dương Tử thú nhận trong một buổi phát sóng trực tiếp về 7 năm độc thân của mình, thì tất cả những suy luận về một mối quan hệ ngầm dựa trên vài giây phim đã được chỉnh sửa đó mới hoàn toàn sụp đổ trước những bằng chứng không thể chối cãi. Làm thế nào mà một bản chỉnh sửa tưởng chừng như có lỗi kỹ thuật lại có thể dễ dàng thay đổi nhận thức của công chúng về sự thật đến vậy? Đằng sau, thảm họa không đáng có, kéo dài 4 năm này là một câu chuyện phức tạp về sự bóp méo thông tin, việc bác bỏ thông tin không hiệu quả và bắt nạt trên mạng. Phân tích, bằng chứng không thể chối cãi, sự thật bị bóp méo dưới lưỡi dao biên tập. Khi đoạn video, tương tác thân mật giữa Tiểu Chế và Dương Tử, lần đầu tiên bị lộ vào tháng 12 năm 2022, những hình ảnh này thoạt nhìn quả thực rất dễ gây hiểu nhầm. Trong video, cả hai ngồi sát nhau, Tiểu Chế chạm vào đầu Dương Tử trong lúc trò chuyện rồi họ tiến lại gần hơn để nói chuyện, trông vô cùng thân mật. Phiên bản này lan truyền nhanh chóng trên mạng và thu hút lượng người xem khổng lồ. Tuy nhiên, công ty quản lý của Tiêu Chiến đã nhanh chóng phản hồi sau khi video được phát hành, khẳng định rằng đó là một buổi tụ họp lớn do nền tảng tổ chức sau lễ trao giải Tencent Video All Star Award 2020. Và không chỉ có Dương Tử và Tiêu Chiến tham dự mà còn có nhiều đồng nghiệp và nhân viên khác trong ngành. Công ty này tuyên bố rõ ràng rằng video cố tình cắt bỏ những người ở bên trái, bên phải và phía trước, nhằm mục đích tạo ra và truyền tải một ấn tượng sai lệch gây hiểu lầm cho công chúng. So sánh toàn bộ cảnh quay với phiên bản đã chỉnh sửa, con đường bóp méo sự thật hiện rõ. Trong môi trường quay phim gốc, thường có các kỹ thuật viên ánh sáng, phóng viên truyền thông, đạo diễn, trợ lý và các nhân viên khác di chuyển phía sau hậu trường. Môi trường ồn ào, đèn flash liên tục nháy, những tương tác bình thường như vậy trong một bối cảnh xã hội lớn khi bị cắt bỏ phần ngữ cảnh xung quanh có thể dễ dàng được hiểu theo những cách hoàn toàn khác nhau. Đây không phải là trường hợp cá biệt. Wang Zhuanze, trợ lý thẩm phán tại Tòa án Nhân dân Trung cấp số 4 Bắc Kinh, chỉ ra rằng video bị chỉnh sửa ác ý không chỉ có thể gây ra hành vi bắt nạt trực tuyến không đáng có mà thậm chí còn có thể vi phạm pháp luật. Theo các điều khoản liên quan của Bộ Luật Dân sự Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, việc chỉnh sửa và phát tán những tuyên bố sai lệch một cách ác ý có thể cấu thành hành vi xâm phạm quyền về danh tiếng, hình ảnh và quyền riêng tư của người khác. Xét về con đường lan truyền, video đã được chỉnh sửa này lan rộng theo một mô hình điển hình của việc lan truyền tin đồn. Đầu tiên nó gây ra tranh luận trong các nhóm người hâm mộ cụ thể, sau đó được các tài khoản tiếp thị đăng lại và gắn nhãn với các cụm từ như mối quan hệ bí mật và tránh gây nghi ngờ, cuối cùng lan đến công chúng. Trong quá trình này, tính trực quan của bằng chứng hình ảnh đã khiến nhiều người từ bỏ sự kiên nhẫn để xác minh thêm thông tin và trực tiếp chấp nhận khuôn khổ câu chuyện đã được thiết lập sẵn. Sự bất lực khi cố gắng bác bỏ tin đồn, khi lời giải thích mâu thuẫn với những định kiến sẵn có. Trước những tin đồn ngày càng lan rộng, đội ngũ của Tiêu Chiến đã có những biện pháp khá chủ động. Từ việc nhanh chóng phủ nhận khi video bị lộ vào năm 2022 đến những phản hồi chính thức sau đó, thông qua các tuyên bố của hãng phim và thư của luật sư, đội ngũ của Tiêu Chiến đã thể hiện sự nhất quán trong việc làm rõ sự thật. Vào ngày 7 tháng 12 năm 2022, ngày video được phát hành, nhóm của Tiêu Chiến đã đưa ra một tuyên bố nhấn mạnh, nghệ sĩ luôn độc thân. Việc phát hành video theo cách này rất lâu sau khi chúng tôi kết thúc hợp tác rõ ràng là nhằm mục đích thu hút sự chú ý của công chúng. Tuyên bố cũng nêu chi tiết về bối cảnh của video. Video này được quay sau lễ trao giải Tencent Video All Star Award 2020. Nền tảng này đã tổ chức một buổi gặp mặt lớn với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ và nhân viên. Video này cố tình cắt bỏ những người xung quanh người tham gia để tạo ra ấn tượng sai lệch nhằm đánh lừa công chúng. Vào tháng 2 năm 2020,
Khi Dương Tử phải đối mặt với nạn bắt nạt trên mạng sau khi những bức ảnh của cô và Tiêu Chiến từ một bộ phim bị rò rỉ, công ty quản lý của cô đã đăng lại tuyên bố của luật sư, cho biết họ sẽ khởi kiện một số người dùng Weibo đã cố tình bịa đặt và đăng tải thông tin sai lệch về Dương Tử, đồng thời sử dụng ngôn từ tục tĩu để công kích cá nhân cô. Tuyên bố của công ty luật cho biết những hành động này làm giảm uy tín xã hội của cô và xâm phạm trái phép quyền về danh tiếng của nghệ sĩ. Tuy nhiên, những lời giải thích này đã vấp phải sự lờ đi có chọn lọc trong dư luận thời bấy giờ. Một cơ chế tâm lý được gọi là não CP đóng vai trò quan trọng trong việc này do mong muốn tận hưởng sự ngọt ngào. Một số người hâm mộ dễ chấp nhận thông tin có thể củng cố kỳ vọng của họ, ngay cả khi nguồn thông tin đó đáng ngờ. Vấn đề sâu xa hơn nằm ở nhận thức dập khuôn của công chúng về hình tượng của người nổi tiếng. Dưới khuôn khổ định kiến rằng người nổi tiếng phải che giấu các mối quan hệ của mình, lời hứa của Tiểu Trọng, nếu tôi đang trong một mối quan hệ, tôi nhất định sẽ công khai, bị một số người coi là đạo đức giả. Quan điểm định kiến này làm suy yếu đáng kể độ tin cậy của bất kỳ lời phủ nhận nào, thậm chí dẫn đến logic phi lý rằng, càng làm rõ, họ càng có vẻ có tội. Vai trò của một số phương tiện truyền thông giải trí cũng cần được xem xét, để thu hút lượt xem và tạo sự chú ý. Một số bài báo khuếch đại nội dung gây tranh cãi, bỏ qua nguyên tắc cơ bản là cân bằng nhiều nguồn thông tin khác nhau. Trong quá trình này, việc kiểm chứng thông tin bị đẩy xuống vị trí thứ yếu, trong khi biểu hiện cảm xúc trở thành phương tiện chính để thu hút sự chú ý. Từ những bản án oan sai cá nhân đến những cảnh báo trong ngành, cái giá phải trả cho sự trì hoãn sự thật. Việc Dương Tử thẳng thắn chia sẻ về việc độc thân suốt 7 năm trong một buổi phát trực tiếp vào tháng 3 năm 2026 đã vô tình trở thành bước ngoặt quan trọng trong vụ bê bối kéo dài 4 năm nay. Từ khi cô chia tay với Tần Quân Kiệt vào tháng 8 năm 2018 đến tháng 3 năm 2026, tròn 7 năm rưỡi, hoàn toàn bác bỏ khả năng có mối quan hệ bí mật giữa Tiêu Chiến và Dương Tử. Nếu cả hai thực sự nảy sinh tình cảm với nhau trong quá trình quay phim hoặc quảng bá lời thề tình yêu như tin đồn, thì khoảng thời gian đó sẽ vượt xa 7 năm, hoàn toàn trái ngược với tuyên bố của Dương Tử về thời gian độc thân của mình. Sự minh oan muộn màng này không chỉ chứng minh lời hứa của Tiểu Trọng từ nhiều năm trước, nếu tôi có mối quan hệ, tôi nhất định sẽ công khai, là một lời nói chân thành chứ không phải chỉ là lời nói suông, mà còn phản ánh tình thế khó xử mang tính hệ thống mà toàn bộ ngành giải trí phải đối mặt khi đối diện với thông tin ác ý. Từ góc độ quản lý khủng hoảng, sự việc này mang lại những bài học quan trọng. Mặc dù những lời đính chính ban đầu từ nhóm của Tiêu Chiến rất kịp thời, nhưng chúng thiếu bằng chứng xác thực từ bên thứ ba, làm hạn chế hiệu quả. Mặt khác, tuyên bố 7 năm sống độc thân của Dương Tử đã nhanh chóng đảo ngược dư luận chính, vì nó đến từ một nguồn độc lập với mốc thời gian rõ ràng và không thể bác bỏ. Điều này cho thấy các nhóm nghệ sĩ có thể cần phải tìm hiểu thêm các cơ chế giám sát dư luận, chủ động hơn và xem xét hợp tác với các nền tảng để nhanh chóng truy tìm và xác minh nội dung độc hại khi đối phó với các tranh cãi tương tự. Trách nhiệm của các nền tảng và vấn đề quản trị nội dung đều quan trọng như nhau. Cơ chế đề xuất thuật toán của các nền tảng video ngắn đã phần nào khuếch đại sự lan truyền của nội dung gây tranh cãi. Theo thông báo liên quan đến chiến dịch đặc biệt, mạng lưới trong sai quản trị các vấn đề điển hình trong thuật toán nền tảng mạng, do Cục Quản lý Không gian mạng Trung Quốc ban hành vào tháng 5 năm 2025, một số nền tảng có những rủi ro như đề xuất thuật toán thúc đẩy thông tin tục tĩu, làm trầm trọng thêm vỏ bọc thông tin và gia tăng sự phân cực dư luận. Đáng mừng là các biện pháp quản trị đang được triển khai. Các nền tảng quan trọng đã ký tuyên bố Nam Ninh, thuật toán vì điều tốt đẹp, cải thiện việc xem xét nội dung cho các đề xuất thuật toán và thiết lập các trang web, kênh hoặc tài khoản chuyên dụng để công khai các quy tắc và nguyên tắc của thuật toán. Ví dụ, Douyin đã giải thích logic đề xuất cơ chế can thiệp và hiệu quả quản trị của mình cho công chúng bằng cách thiết lập trang web trung tâm an ninh và tin cậy và tổ chức các sự kiện ngày mở cửa. Weibo đã tăng cường tính minh bạch của thuật toán tìm kiếm thịnh hành, công khai các quy tắc xếp hạng và quy tắc dữ liệu, đồng thời ra mắt các thẻ mức độ phổ biến tìm kiếm thịnh hành để chỉ ra các yếu tố thúc đẩy sự phổ biến đó. Tuy nhiên, sự cải tiến của các công nghệ này không thể thay thế hoàn toàn việc nâng cao hiểu biết về truyền thông của công chúng. Trong bối cảnh sự phát triển nhanh chóng của công nghệ hoán đổi khuôn mặt bằng trí tuệ nhân tạo và công nghệ deepfake, quan niệm truyền thống chăm nghe không bằng mắt thấy đang bị đảo ngược. Các vụ án điển hình về việc xử phạt tội phạm mạng và các tội phạm liên quan được Tòa án Nhân dân tối cao ban hành vào tháng 3 năm 2026 cho thấy các hành vi như tiết lộ thông tin cá nhân của người khác trên mạng, đăng tải hoặc chia sẻ lại thông tin tiêu cực về các công ty trên mạng và tống tiền thông qua việc trả tiền để xóa bài đăng đều có thể cấu thành tội phạm. Suy ngẫm và đồng cảm, chúng ta còn cách chân lý bao xa? Nhìn lại 4 năm, những thảm họa không đáng có mà Tiêu Chiến vướng phải, sự phi lý của tình huống ngày càng trở nên rõ ràng hơn khi dòng thời gian được làm sáng tỏ.
Bên cạnh sự ăn ý trên màn ảnh trong bộ phim truyền hình hấp dẫn, lời thề tình yêu, bằng chứng chính của những tin đồn bao gồm một số tương tác được suy diễn quá mức và các video bị chỉnh sửa ác ý. Ngoài video về buổi gặp gỡ tại lễ trao giải Tension Video All Star Award còn có những chi tiết như đăng bài trên Weibo chính xác lúc 10 giờ 10 mà người hâm mộ của cặp đôi này cho là ngầm gửi những lời nhắn ngọt ngào. Tác động sâu sắc hơn nằm ở chỗ mối quan hệ được dàn dựng này đã trở thành công cụ để tấn công nhân cách cá nhân của Tiêu Chiến. Bất cứ khi nào sự nghiệp của anh ấy gặp biến động, dù là thay đổi về nguồn lực phim ảnh và truyền hình hay sự dịch chuyển trong các hợp đồng quảng cáo, một số người đều liên kết nó với nguồn lực bị ảnh hưởng bởi mối quan hệ hoặc sự xử lý sai lầm của đội ngũ quản lý. Lời hứa ban đầu của anh ấy về việc công khai mối quan hệ đã bị xuyên tạc thành bằng chứng về sự đạo đức giả. Trong bối cảnh tin đồn, câu chuyện tiêu cực này đã trở thành gánh nặng lớn đối với anh ấy trong suốt 4 năm qua. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2025, Tiêu Chiến đã tiết lộ những lo ngại của mình, thừa nhận rằng nếu mối quan hệ của họ bị công khai, anh ấy sẽ lo lắng làm tổn thương cô ấy. Sự thận trọng và bảo vệ này dưới sự soi mói dữ dội của công chúng xuất phát từ ý thức trách nhiệm, từng bị hiểu nhầm là không trung thực. Giờ đây, sự thận trọng này đã được hiểu từ một góc độ khác trong một môi trường mà dư luận có sức ảnh hưởng lớn, đôi khi không để lại bất kỳ chỗ trống nào cho sự mơ hồ lại là sự bảo vệ tốt nhất cho tất cả mọi người. Theo các điều khoản liên quan của Bộ luật dân sự, việc chỉnh sửa và phát tán trái phép các tuyên bố sai lệch của người khác có thể cấu thành hành vi xâm phạm quyền về danh dự, hình ảnh và quyền riêng tư của người đó. Bên bị xâm phạm có quyền yêu cầu chấm dứt hành vi xâm phạm, xin lỗi và bồi thường thiệt hại. Nếu nội dung đã chỉnh sửa được lan truyền rộng rãi, gây ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội, theo Điều 25 của Luật Xử phạt Hành chính Công cộng Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, hành vi tung tin đồn và gây rối trật tự công cộng có thể bị phạt tù hoặc phạt tiền. Trong trường hợp nghiêm trọng, hành vi này còn có thể cấu thành tội phỉ báng theo Điều 246 của Bộ Luật Hình sự Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và bị xử phạt hình sự. Không gian mạng không bao giờ là vùng đất vô pháp. Một sáng kiến do Sở Giáo dục thành phố Cham Lai ban hành vào tháng 3 năm 2026 đã nêu rõ rằng không gian mạng là sự mở rộng của không gian công cộng. Luật an ninh mạng của nước ta và Luật bảo vệ trẻ em của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa quy định rõ rằng không tổ chức hay cá nhân nào được phép sử dụng Internet để bịa đặt hoặc phát tán thông tin sai lệch, hoặc đưa ra những tuyên bố xúc phạm, phỉ báng hoặc gây nguy hiểm cho an ninh công cộng. 4 năm là khoảng thời gian vàng son quý giá đối với một nghệ sĩ đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Những tổn hại về danh tiếng và áp lực tâm lý mà Tiêu Chiến phải chịu đựng trong thời gian này rất khó để người ngoài có thể thấu hiểu, và tất cả những suy đoán, phân tích, tranh luận, thậm chí cả những lời công kích xung quanh anh đều trở nên vô nghĩa trước sự thật đơn giản rằng anh đã độc thân suốt 7 năm. Khoảng thời gian 7 năm gián đoạn của Dương Tử đã chứng minh một khả năng khác của việc không cho không gian, đó không phải là sự thờ ơ, mà là sự rõ ràng và tập trung tuyệt đối. 4 năm kiên trì khẳng định của Tiêu Chiến đã chứng minh rằng nếu tôi có mối quan hệ, tôi nhất định sẽ công khai, không chỉ là lời nói suông, mà là một lời hứa có thể vượt qua thử thách của thời gian. Khi tiếng ồn lắng xuống, điều duy nhất còn lại rõ ràng là dấu chân mà hai người đàn ông này để lại trên con đường sự nghiệp của họ. Câu chuyện của họ có lẽ không bao giờ xoay quanh họ, mà là về cách duy trì sự tận tâm với nghề nghiệp và sự trung thực tuyệt đối với cuộc sống của chính mình khi đối mặt với danh vọng và tiền tài vô bờ bến.